Trương Học Minh xoa xoa tay chờ chia phần. Ông ấy bước nhanh về phía Hoàng Quế Hương. Quế Hương, đây là Vãn Vãn mang về cho bà đấy. Nó nói muốn bồi bổ cho bà. Trương Học Minh mở ra xem, thấy có thịt kho tàu và gà quay. Cảm giác trong lòng ông ấy thật khó tả. Vãn Vãn nói ngày đầu đi làm nên muốn mời bà ăn món ngon. Ha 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 ha. Con trai con cái ruột của tôi chưa bao giờ mua cho tôi lấy một miếng thịt. Đúng là nuôi một lũ vô ơn. Thật ra em không muốn làm ầm chuyện ly hôn với anh. Cái chính là em muốn ra riêng. Lão Trương, em thương anh mà. Hiện tại Vãn Vãn đã kết hôn, chồng nó lại chiều chuộng nó. Anh ta cho nó tiền, nó lại muốn đưa cho chúng ta. Nhưng nếu không ra riêng thì hộp thịt này liệu anh có thể ăn được mấy miếng? Em chính là hạng người ích kỷ như vậy đấy. Không giả vờ nữa, Lão Trương, nếu anh có ý kiến gì với em, không muốn sống tiếp nữa thì mai chúng ta đi làm thủ tục ngay. Ly với trả hôn cái gì? Quế Hương, anh chỉ quý trọng mỗi mình em thôi. Anh sẽ sống cả đời với em. Anh thích cái sự ích kỷ đầy toan tính này của em. Ha ha, còn Lăng Vãn sau khi trở về phòng đã viết thư cho Trương Tuấn. Trương Tuấn chính là cái tên nhóc thối tha dùng gậy chùi mông mà cô đã gặp lúc trước. Đợi đến ngày hôm sau, Trương Tuấn vừa đến đơn vị, mở thư ra xem, đã bị dọa cho giật mình. Thế này là có ý gì đây? Mình hiểu cái gì chứ? Mấy người làm ăn ở chợ đen đúng là thần thông quảng đại. Nghe nói tôi cần thịt để làm tiệc rượu, liền viết thư cho tôi. Trương Tuấn vốn đang đau đầu vì chuyện này. Theo bản năng, anh liền xin nghỉ chạy đến bưu điện. Dựa theo giá chợ đen, anh đã gửi tiền mua các vật tư cần thiết đi. Cứ như thể hành động này của anh là chuyện bình thường vậy. Tiện thể còn viết một bức thư gửi kèm. Trong thư ghi rõ danh sách những thứ anh cần. Cần nhiều thứ như vậy, Trương Tuấn đã gửi đi 78 đồng. Nhớ lại mà tim gan anh cứ run rẩy hết cả lên. Lúc quay về làm việc vẫn còn đang thẫn thờ. Anh ngờ mới buổi chiều đã được thông báo có bưu kiện bảo anh đến lấy. Ngay lúc Trương Tuấn đang đi nhận bưu kiện, Lăng Vãn chính thức đi làm. Lăng Vãn kiên trì muốn làm nhân viên bưu tá. Sở trưởng và tổ trưởng phụ trách chuyển phát Lý Thắng Lợi đều rất không hài lòng. Sở trưởng Dương, ông mau gọi điện cho cục đi. Sở chúng ta đang thiếu nhân viên bưu tá. Là người phải dầm mưa dãi nắng, phải là đàn ông chứ. Sao lại phân cho chúng ta hai cô gái nhỏ thế này? Cậu đối xử tốt với người ta chút đi. Đồng chí Lăng Vãn sau này sẽ theo cậu. Vị trí công tác của cô ấy khoa trưởng đã quyết định rồi, là làm nhân viên bưu tá ở sở chúng ta. Khoa trưởng Đồng đã dặn đi dặn lại, bảo chúng ta hãy quan tâm chăm sóc đồng chí nữ này. Việc đưa thư cũng chẳng khó khăn gì. Dù sao cũng là đạp xe, nếu gặp lúc mưa gió, các cậu không ra ngoài đưa thư là được. Tức chót đi được, lại thêm một kẻ dựa hơi quan hệ nữa. Buổi sáng đầu tiên đi làm, Lăng Vãn và La Gia Hội đều đang làm quen với quy trình. Lúc tan làm, La Gia Hội muốn mời cô ấy ăn cơm. Để cảm ơn cô ấy, tôi có việc tìm mẹ tôi. Để hôm khác nha. Cô ấy đi xin nghỉ với Sở trưởng Dương. Sở trưởng Dương, chiều nay tôi có việc, muốn xin nghỉ 2 tiếng. Sở trưởng Dương càng thêm không hài lòng về cô. Vừa mới đến đã xin nghỉ. Lý Thắng Lợi ở bên cạnh tình cờ thấy cảnh này, hừ lạnh một tiếng rồi bỏ đi. Nể mặt khoa trưởng Đồng, Sở trưởng Dương cũng đành phải nể mặt Lăng Vãn, nhưng vẫn phải nhắc nhở đồng chí Tiểu Lăng một chút. Cháu vừa mới bắt đầu công việc, sau này cố gắng đừng xin nghỉ nữa. Vâng vâng, cháu nhớ rồi, vậy cháu đi đây ạ. Chào Sở trưởng Dương ạ. Cảm giác cô ấy chẳng nghe lọt tai lời nào cả. Ha ha ha. Lăng Vãn từ sở đoàn kết đi ra thì thấy Hoàng Quế Hương đang tán gẫu với nhân viên vệ sinh. Chị Lưu, đây là con gái tôi. Hôm nay là ngày đầu tiên đi làm. Vãn Vãn à, mau chào thím Lưu đi. Thím Lưu là nhân viên vệ sinh phụ trách mấy con phố này. Sau này hai người thường xuyên chạm mặt nhau đấy. Ái cha, con gái chị trông xinh xắn quá. Bà có đối tượng chưa? Nếu chưa có thì để bà giới thiệu cho một người nhé. Cháu trai bên ngoại của bà điều kiện tốt lắm luôn. Đang làm thợ học việc ở nhà máy phân đạm. Ngoại hình sáng sủa, lại còn cao ráo nữa đấy. Cao tận 1m72 cơ. Chào bà Lưu à. Con kết hôn rồi. Đối tượng của con là quân nhân. Kết hôn rồi sao? Bắt đầu cuộc sống vợ lính rồi đó. Đi thôi con. Chúng ta đi thôi. Cái hạng người gì không biết, chẳng thèm soi gương lại xem mình ra sao. Vừa mở miệng đã đòi giới thiệu cháu trai bên ngoại cho con. Đàn ông điều kiện thế nào mà cũng dám mang ra khoe chứ. Mẹ, vậy mà mẹ còn nói chuyện với bà ấy hăng hái thế. Mẹ biết gì không? Mấy người quét rác như họ ấy, chuyện thị phi của mấy con phố đều nắm rõ như lòng bàn tay. Mẹ nói chuyện với bà ta một lúc là mấy chuyện của người trong bưu cục các con mẹ đều biết được 7-8 phần rồi.
Cái ông Trạm Trưởng Dương của các con không có con cái, mẹ chồng ông ấy đến tận trạm đòi thắt cổ, ép Trạm Trưởng Dương phải ly hôn với con trai bà ta. Sau đó bị con trai bà ta lôi kéo đưa đi rồi. Rồi sau đó, con cố tình đón chị dâu góa bụa về sống chung nữa. Đứa con trai của chị dâu sinh ra được ghi tên dưới danh nghĩa của ông ta. Chuyện này mới êm xuôi được. Còn nữa, cái ông phó trạm trưởng Tôn kia là một người sợ vợ, chồng của tổ trưởng Khúc. Bắt năm ngoái rồi, tổ trưởng Khúc bắt đứa con gái 16 tuổi đi xuống nông thôn thay cho đứa con trai 18 tuổi. Kết quả là đứa con trai 18 tuổi lén lút quen bạn gái, rồi theo bạn gái xuống nông thôn luôn, còn kết hôn luôn ở dưới đó nữa. Bây giờ con gái hận bà ta không thèm nhìn con trai cũng theo người ta xuống nông thôn mất rồi. Con trai của tổ trưởng Trương thì hay đánh vợ, bên nhà ngoại của người ta đến làm ầm lên mấy lần rồi. Lăng Vãn tỏ vẻ thực sự khâm phục. Thật hay giả vậy mẹ? Tin đồn thì cứ tam sao thất bản thôi. Con quan tâm thật giả làm gì? Đa phần là đều có căn cứ cả đấy. Mẹ bảo con này, những người có cuộc sống không suôn sẻ thì tính khí nóng nảy lắm. Con phải cẩn thận một chút, đừng để chịu thiệt nếu thực sự có người bắt nạt con. Con cứ làm ầm ĩ lên cho mẹ. Con là thân nhân quân đội, lại còn là phu nhân đoàn trưởng. Con sợ cái quái gì chứ? Vâng, con nghe lời mẹ. Đợi đến khi tới nhà hàng quốc doanh, trong lòng Hoàng Quế Hương lại thấy em dè, con gái à, đừng có ăn ở nhà hàng quốc doanh nữa. Hay là chúng ta về nhà ăn đi. Con nói là hẹn lúc 2 giờ. Giờ chúng ta về nhà ăn vẫn còn kịp mà. Mẹ à, trước đây con vẫn còn nông cạn quá. Đã đánh giá thấp tiền lương của Hoắc Tiêu rồi. Sau khi kết hôn anh ấy bảo với con, mỗi tháng lương anh ấy là 200 cộng thêm 50 tệ trợ cấp bay. Tổng cộng tiền lương là 250 tệ. Sau đó mỗi tháng họ còn bao ăn bao ở, còn phát phiếu lương thực và thịt hộp nữa. Con rể mẹ đã để lại tiền cho con. Con nói sau này tiền phụ cấp đều sẽ gửi cho con hết. Anh ấy chỉ giữ lại tiền trợ cấp bay là đủ chi tiêu hàng ngày rồi. Trời đất ơi, tận 250 tệ sao? Hèn chi con rể tiêu tiền rộng rãi thế. Nhưng cũng nên tiết kiệm. Sau này các con còn nhiều chỗ cần dùng đến tiền lắm. Mẹ ơi, nhà cửa không tốn tiền, sinh hoạt của anh ấy cũng không tốn tiền. Sau này chúng con dù có con cái, chuyện học hành bộ đội cũng lo hết, chẳng tốn xu nào. Và lại cho dù mỗi tháng con bỏ ra 50 tệ để ăn uống, thì phần còn lại để dành cũng đủ rồi mà. Hoắc Tiêu không hề bảo là đưa tiền cho cô. Lăng Vãn nói như thế này là để sau này, khi cô mang thịt về nhà sẽ có lý do chính đáng. Hoàng Quế Hương lập tức bị thuyết phục. Chúng ta ăn bao nhiêu thì gọi bấy nhiêu thôi, đừng mang về nữa. Tuy đã phân ra rồi, nhưng vẫn còn sống chung dưới một mái nhà. Chúng ta sống tốt quá, khó tránh khỏi việc bọn họ sẽ nảy sinh những ý đồ không nên có. Ôi, nếu có thể dọn ra ở riêng hoàn toàn thì tốt biết mấy. Lăng Vãn cũng thấy vậy. Mẹ ơi, chúng ta cứ làm việc cho tốt đã, rồi nghe ngóng thêm chuyện nhà cửa. Cuối cùng cũng sẽ nghĩ ra cách thôi. Đợi con đi làm rồi thì ăn ở nhà ăn tập thể. Mẹ sẽ bù thêm tiền và phiếu cho con, lúc đó tính sau. Mẹ đừng đưa cho con tự mình kiếm được mà. Hi hi, hai người gọi một phần gà xào ớt gừng, một bát canh đậu hũ rau xanh và 2 bát cơm trắng. Nhưng lúc lên món lại có thêm một phần tiết canh lòng heo cay. Đồng chí, chúng tôi không có gọi món tiết canh lòng heo này. Đây là đồng chí Cảnh Hướng Dương ở dưới bếp tặng 2 người đấy. Chẳng phải Cảnh Hướng Dương ở tiệm cơm quốc doanh phố Quế Hoa sao? Mình đã cố ý tránh mặt rồi mà. Ôi, ai bảo cô bắt cá nhiều tay làm gì? Lần này phiền phức rồi nhé. Xin lỗi, chồng tôi là quân nhân, họ có kỷ luật hết. Tôi là người nhà cũng không thể phá vỡ quy tắc. Ăn không lấy không của người ta được. Đồng chí, phần tiết canh lòng heo này bao nhiêu tiền và bao nhiêu phiếu, tôi xin trả đủ. Người ta là gái đã có chồng rồi, lại còn là vợ quân nhân nữa. Hóa ra là tên họ Cảnh kia đơn phương tình nguyện thôi à. Thật là tự chuốc lấy nhục nhã mà. Lăng Vãn lập tức lấy tiền ra trả. Cái hạng người gì thấy không biết, tặng món cũng không thèm hỏi lấy một tiếng, làm chúng ta lại phải tốn thêm tiền. Ăn không hết thì mang về là được. Có Trương Thúc và Hồng Cường ở nhà sẽ không lãng phí đâu. Con thật là, mẹ là đang thấy xót tiền thay cho con đấy. Hai cái người họ Trương ở nhà đó mà cũng xứng được ăn thịt hàng ngày sao? Cái đạo lý nuôi ơn sinh oán, con nhất định phải nhớ cho kỹ lấy. Ăn cơm xong vừa bước ra khỏi tiệm cơm quốc doanh, Lăng Vãn đã bị Cảnh Hướng Dương đuổi theo gọi lại.